Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập trước, đúng lúc các lão giả tàn lão thôn đang bế tắc cùng cực, từ bên ngoài, một giọng nói xa lạ cất lên, phá vỡ bầu không khí căng thẳng. Tiểu tử, trưởng bối nhà ngươi bị nhốt trong này, có 6 tên. Nghe một lời này, người mù nhận ra ngay giọng của Tần Mục, ông vội vàng ngăn cản trong sự hốt hoảng. Mục Nhi, không được vào đây, ngươi không thể chống cự được uy lực của thần cấm đâu. Thế nhưng, Tần Mục không hề đơn độc bước vào hiểm địa. Bên cạnh hắn là một vị chúa tể kiêu ngạo, đầy quyền uy đến từ một thế giới khác. Đôi Thiên Ma Vương không chỉ sở hữu thân hình bằng sắt thép đồ sộ mà còn dùng tu vi uyên thâm, đặc biệt là kiến thức thâm sâu về thuật số và thần cấm để nhìn thấu tột cùng cấu trúc của cấm chế không gian này. Sau một hồi tính toán, Đôi Thiên Ma Vương đã vạch trần bí mật trận pháp. Vị thần bày ra bí thuật pháp trận phép tắc không gian này có vẻ hơi lười, không tính toán tới bước cuối cùng sau số lẻ, để lại một sơ hở, nhưng nếu như tìm ra được không gian thứ 109, phá giải sẽ không khó. Để khởi động kế hoạch phá trận, Ma Vương yêu cầu một vật thật rắn chắc là mồi nhử. Tần Mục không chút do dự, liền lấy ra ném vào một viên minh châu. Đây chính là bảo vật nghịch thiên hắn nhặt được ở Lâu Lan Hoàng Kim Cung. Viên minh châu xé gió bay vào, lập tức phình to ra, thu trọn cả một thế giới núi non hùng vĩ, rồi chui tọt vào không gian thứ 109, đóng vai trò như một bánh răng làm kẹt hệ thống vĩ đại. Chấn động kinh thiên động địa lập tức nổ ra, không gian liên tiếp sụp đổ, đất, nước, gió, lửa cuồng nộ càn quét, uy năng thần cấm vỡ vụn, giải phóng sức mạnh hủy diệt. Đúng lúc này, 4 thân ảnh nhếch nhác văng ra ngoài, rơi xuống đất, tạo thành mấy cái hố lớn. Lão điếc đè bẹp lão què kêu lao ai oái, còn Mã Gia thì vô cùng mãn nhãn khi hạ phàm trên một đóa sen Phật quang rực rỡ, uy nghi lẫm liệt. Tần Mục nhìn đám người già, lắc đầu ngán ngẩm, nhưng ánh mắt lại đong đầy tình cảm mà nói: "Xả hết cả rồi mà cũng không để người khác yên tâm." Sau màn hội ngộ đầy những lời hỏi thăm gay gắt đặc trưng, Tư bà kinh ngạc nói: "Nơi nguy hiểm thế này mà ngươi cũng dám vác mặt vào, gan to tày trời, có bị thương ở đâu không?" Tần Mục lễ phép đáp trả rồi vội vã hỏi thăm: "Trưởng thôn đâu rồi? Còn dược sư, Gia Câm nữa, họ không đi cùng mọi người sao?" Đáp lại chỉ là cái lắc đầu. Người mù thở dài lên tiếng: "Mắt ta tinh, ta đã bám theo dấu vết của dược sư và trưởng thôn đến tận đây, nhưng không thấy lão Câm và dược sư đâu cả." Trước tình hình đó, Tần Mục kiên quyết dẫn dắt mọi người tiếp tục dấn thân vào sâu trong đại khư. Vừa đi hắn vừa bực dọc nói: "Mọi người không chịu ở nhà ăn Tết, bỏ đi lung tung khắp nơi, lỡ lạc mất nhau thì làm thế nào? Con đương nhiên là phải đi tìm mọi người về rồi. Ma Vương, người dẫn đường đi, chúng ta không thể cứ đi lung tung thế này được." Đầu tể cũng hùa theo, giọng oang oang: "Nhất định phải tìm được trưởng thôn, tên Câm và dược sư, sống phải thấy người, mất phải thấy xác, dù có bỏ mạng cũng phải kéo xác họ về thôn để ăn Tết." Sau một thời gian di chuyển, tàn tích khổng lồ của Vô Ưu Hương cuối cùng cũng hiện ra. Tuy nhiên, hiệu ứng thị giác kỳ lạ xuất hiện khiến ai nấy đều ngỡ ngàng. Tần Mục kinh ngạc thốt lên: "Khu rừng này lại mọc trên vách núi, sao cây cối lại có thể mọc vuông góc với mặt đất được chứ?" Ma Vương Đô Thiên nhảy phốc xuống vách đá, thản nhiên đi bộ trên vách đứng thẳng đứng rồi giải thích: "Phong ấn ở nơi này phức tạp hơn ta tưởng tượng nhiều, nó được tạo thành từ một khối lập phương khổng lồ, giam cầm Vô Ưu Hương ở bên trong và thao túng cả lực địa từ của nơi này. Các ngươi cứ thử xuống đây mà xem." Tần Mục thử bước xuống, phát hiện ra lực hút kỳ lạ, nhưng lại thấy mình và Ma Vương đang đứng trên mặt phẳng, còn mọi người thì vuông góc với vách núi. Không gian được tạo thành từ hàng trăm khối lập thể, ghép lại thành một quả cầu rỗng, bao bọc lấy Vô Ưu Hương ở trung tâm. Thế vậy, người mù nhận định loại thần thông này tuyệt đối không thể xem thường, cả Vô Ưu Hương đã bị bao bọc kín bưng, đường ra duy nhất có lẽ chính là con đường chúng ta vừa đi vào. Tư bà tiếp lời: "Vô số phong ấn được thiết lập, chẳng qua là để ngăn cản những người trong Vô Ưu Hương thoát ra ngoài mà thôi." Đến nước này thì Ma Vương Đô Thiên lắc đầu ngán ngẩm nói: "Toàn bộ đại khư này đều là vùng đất bị nguyền rủa, những quy tắc kỳ quái bao trùm khắp nơi. Tần giáo chủ à, có cho vàng ta cũng chẳng thèm đến cái thế giới quỷ quái này nữa, quá sức kinh khủng." Sau khi Đô Thiên Ma Vương bỏ cuộc, mọi người gần như đã mất hết hy vọng. Đúng lúc này thì người mù bỗng lớn tiếng nói: "Khoan đã, mọi người nhìn kỹ xem, hình dáng của Vô Ưu Hương có giống một con tàu không?" Đám người chấp nối những đỉnh núi vỡ nát, những cỗ máy khổng lồ nhận ra tàn tích kia thực chất là một con tàu siêu to khổng lồ, vượt xa thuyền mặt trời, thuyền mặt trăng. Lúc bấy giờ, người quay chỉ vào vầng mặt trời đang lụi tàn rồi quả quyết nói: "Vầng mặt trời đó chắc hẳn là nguồn năng lượng của con tàu, đó là một cái đan lưu khổng lồ, một cái đan lưu to lớn ngoài sức tưởng tượng." Mã Gia ở bên cạnh cũng trầm ngâm: "Con tàu này dùng để chở người, tàu chở người là để tới nơi cần đến, con tàu này có đích đến của nó." Người điếc thắc mắc: "Nó không phải là Vô Ưu Hương sao?" Vô Ưu Hương vô lo vô nghĩ: "Tại sao phải cần có đích đến? Có đích đến nó sẽ không được gọi là Vô Ưu Hương nữa. Nếu như nó không phải là Vô Ưu Hương, vậy thì đích đến của nó là nơi nào?" Mọi người đồng thanh: "Vô Ưu Hương thật sự." Tần Mục kinh ngạc, suy đoán của mấy người già trong thôn khiến hắn càng mơ hồ. Vô Ưu Hương, nơi này không phải Vô Ưu Hương sao? Tuy nhiên, lời Mã Gia và một người nói đều rất có lý. Nếu như đã chế tạo một con tàu to như này, chắc chắn phải có đích đến. Đích đến của con tàu này rất có thể là Vô Ưu Hương thực sự. Tuy nhiên, con tàu này bị kẻ địch phát hiện, đánh vỡ, phong ấn. Người may mắn sống sót trên tàu định thoát ra khỏi phong ấn, kết quả là chết và bị thương thê thảm, tốn không biết bao nhiêu năm tháng mới có thể mở được một con đường. Ma vật trong bóng tối cũng đang tìm kiếm Vô Ưu Hương, thậm chí cho rằng
nơi này chính là Vũ Ưu Hương. Thực ra đây chỉ là một con thuyền đi tới Vũ Ưu Hương mà thôi, nơi này không phải Vũ Ưu Hương, vậy thì Vũ Ưu Hương thực sự ở đâu? Đến đây thì cũng hết tập 84 Mục Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.